Wondering where I'd be if we stayed the night. They all at that party, yeah, but I don't mind. Cause I bought a hot pocket at the 7-Eleven. Come on, let's do it again, I'll do it over again. Just to stay in this moment with you. Under the moon, I feel on top of the world with your hand in my pocket. Hold my jacket, pass the lighter, take a... Hello mọi người, lại là tụi mình đây, lại là chị em nhà Chanh và Quýt đây. Như tụi mình đã có đề cập ở video trước, hôm nay tụi mình sẽ được đón bình minh ở Mezt, một vùng ở phía đông bắc nước Pháp. Lịch trình hôm nay của tụi mình khá là đơn giản, đó chính là tụi mình sẽ di chuyển từ Mezt tới Reims, sau đó thẳng tiến tới Paris luôn. Buổi sáng của hôm nay cũng giống như những ngày trước. Lần này tụi mình sẽ ăn thử cái bánh cuộn sô-cô-la này xem là nó có ngon hay không nha. Lần trước thì vẫn chưa có cơ hội ăn ở cái khách sạn cũ. Muốn ăn thử mà hai đứa cũng do dự và cuối cùng quyết định là một cái chia làm đôi, ăn mới hết. Nhà thờ Mezt được xây dựng từ thế kỷ 13 đến thế kỷ 16 với lối kiến trúc Gothic. Nhà thờ còn được ưu ái với danh xưng là lồng đèn của Chúa bởi vì màu vàng sáp ong phủ kín tường. Khi nhắc đến Reims, người ta còn liên tưởng tới thành phố của các vị vua. Bởi vì nhà thờ Đức Bà ở Reims không chỉ là di sản văn hóa thế giới được UNESCO công nhận, mà nó còn là nơi đăng quang của gần như toàn bộ hoàng đế của Pháp. Được xây dựng từ thế kỷ 13, là một trong những nhà thờ cổ lớn nhất Pháp với lối kiến trúc đậm chất Gothic. Nhà thờ có 3 cổng lớn không bằng nhau, cửa chính giữa thì được xây cao và rộng hơn những cái còn lại. Xung quanh cánh cửa thì được bao quanh bởi hơn 2.300 tác phẩm điêu khắc cực kỳ tinh tế, gợi nhắc về điển tích có trong Kinh Thánh. Còn giờ thì hãy cùng theo chân tụi mình vào bên trong nhà thờ nhé. Không gian bên trong được bao trùm với không khí hết sức tĩnh lặng và trang nghiêm. Điểm nhấn đó chính là các khung cửa sổ với kính màu được sắp xếp tuân theo lối kiến trúc truyền thống từ chất liệu đến màu sắc. Nhờ các cửa sổ đặc biệt này mà ánh sáng bên trong nhà thờ là hoàn toàn tự nhiên. Ban ngày nhà thờ vẫn sáng mà không cần thắp đèn. Một trong những cửa sổ kính màu lộng lẫy nhất phải kể đến chính là cửa kính hình hoa hồng này.
Đơn chân cái mở lên ở này 20 cent phải không? đừng mở Đi kìa. 20 cent nữa. chạy đi Cái hết rồi lẻ rồi kệ. 20 cent. Ê bóp nó đâu rồi? Rồi bóp nó đâu? Nghi thức đăng quang của một vị vua bắt đầu khoảng 7 giờ sáng. Các vị đại thần sẽ đánh cây gậy bạc của mình vào cánh cửa. Người hầu sẽ đáp lại rằng, bạn muốn gì? Đức vua đang ngủ. Lần thứ hai gọi, người hầu sẽ vẫn đáp lại như vậy. Và vào lần thứ ba, vị giám mục đã nói, Thiên Chúa đã ban ngài cho chúng tôi làm vua. Ngay lúc đó, cánh cửa mở ra và các giám mục, theo sau là các giáo sĩ, đi trước là một em bé trong dàn đồng ca mang theo nước thánh. Bước vào phòng và nâng lên vị vua mà họ đã gọi tên. Nhà vua mới sẽ mặc một chiếc áo yếm màu đỏ thẫm và một chiếc váy vải dài màu bạc, đội một chiếc mũ nhung đen có viền bằng dây kim cương. Cùng với ông là các quan đại thần, các đội trưởng đội cận vệ, các quan tể tướng và các chức sắc đã sẵn sàng cho cuộc rước. Đoàn rước rời cung đến nhà thờ chính tòa bằng một lối đi được trang trí bằng rèm và trải thảm hoa. Đoàn rước đến nhà thờ, nơi tổng giám mục chúc phúc cho nhà vua và mời ông lên ngồi lên chiếc ghế bành trước bàn thờ. Nhà vua sẽ được tổng giám mục thẩm vấn trước khi nghi thức đăng quang bắt đầu. Hứa sẽ duy trì các đặc quyền kinh điển của nhà thờ, đảm bảo luật pháp và công lý dành cho họ và đảm bảo quyền bảo vệ của họ. Cam kết trước này đã trở thành một hình thức. Sau đó là 3 lời thề, đưa tay cho phúc âm. Có thể tóm tắt 3 lời thề này là cam kết theo nguyện vọng của giáo hội. Thanh gươm thần thánh nó sẽ được lấy ra khỏi vỏ và trả lại cho nhà vua. Người sẽ nhận nó với đầu gối cong và bày tỏ với lòng tôn kính với Chúa bằng cách đặt nó lên bàn thờ. Khi nhận thanh gươm thì nhà vua cũng có nghĩa là được giao phó bảo vệ giáo hội và quân quốc, chống lại bất công, bảo vệ kẻ yếu. Nó giống như một trục liên kết quyền lực trần thế với nguồn gốc thiên trượng của mọi quyền hành chính đáng. Sau đó sẽ tới nghi lễ sức dầu. Nghi lễ sức dầu rất quan trọng vì đó chính là những lời cầu nguyện cho sức khỏe của thân thể quốc vương, sự thịnh vượng của vương quốc, sự dồi dào của lúa mì, rượu và dầu. Cuối cùng, trong khi nhà vua vẫn cúi mặt xuống đất, vị tổng giám mục đã đứng lên kết thúc lời khẩn cầu bằng cách cầu xin cho ông có tinh thần của trí tuệ, công lý và hòa bình, trung thành với đức tin, chiến thắng kẻ thù của mình. Trong nghi lễ sức dầu này, ngài sẽ mặc một chiếc áo dài được trang bị đặc biệt với những lỗ hở bằng dây buộc ở những nơi được sức dầu. Trên đầu, trên ngực, giữa hai vai, trên mỗi vai và các khớp của cánh tay. Sau 2 lần sức dầu cuối cùng trên tay xong, lập tức tổng giám mục sẽ đeo một chiếc nhẫn vào tay phải rồi trao vương trượng và tay cầm công lý, dẹp cái tốt và sửa cái xấu, hướng lẽ phải và nâng cao sự khiêm tốn. Cuối cùng ông đội vương miện trên đầu. Vua Charles nhận xét về cảnh tượng này như sau. Khi nhà vua tước đoạt chính mình, điều quan trọng là ông ta từ bỏ tình trạng thế tục trước mặt để lấy đó làm tôn giáo của hoàng gia. Vua quỳ xuống chắp tay. Hơn nữa, nhà thánh lễ còn có phép lạ. Ông đã trở thành trung gian giữa Thiên Chúa và dân. Cầu xin Thiên Chúa đội vương miện của vinh quang và công lý, danh dự và công việc của sự dũng cảm cho anh em, để nhờ phước lành của chúng tôi với đức tin đúng đắn và kết quả của việc tốt, bạn có thể đạt đến vương miện của vương quốc vĩnh cửu. Sau khi được sức dầu và trao phù hiệu, đức vua sẽ chính thức ngồi lên ngai vàng của mình. Trưa nay tụi mình được ăn buffet. Đây là quán buffet của người Hoa nên là khá đa dạng về các món ăn. Món xào, món hấp, món chiên, món này kia đều có hết. Và cuối cùng cũng đến kinh đô ánh sáng Paris, là cái nôi của văn hóa nghệ thuật và kiến trúc. Có 2 câu chuyện được lưu truyền trong dân gian để giải thích cái tên đặc biệt này. Đó chính là
vào thế kỷ 18, cảnh sát thành phố yêu cầu cư dân thắp một cây nến hoặc cây đèn dầu đặt trước cửa sổ nhà mình vào ban đêm để ngăn chặn tỷ lệ tội phạm gia tăng. Câu chuyện thứ hai và nghe có vẻ hợp lý hơn đó chính là vào năm 1820, kỹ sư Philippe Le Bon đã phát triển hệ thống đèn công cộng bằng khí ga. Tuy không phải là đô thị đầu tiên sử dụng loại hình chiếu sáng này, nhưng mà Paris có lẽ là nơi áp dụng thành công nhất, nên được ưu ái với cái tên kinh đô ánh sáng. Vào năm 1806, Hoàng đế Napoleon Bonaparte quyết định xây dựng một công trình để kỷ niệm chiến thắng lẫy lừng của quân đội Pháp, đó chính là khải hoàn môn. Nhưng công trình này mãi đến khi ông mất vẫn chưa được hoàn thiện, cho nên vào năm 1840, để thỏa ước nguyện, thi hài của Napoleon cũng được qua khải hoàn môn trước khi trở về nơi an nghỉ cuối cùng. Cả bên ngoài lẫn bên trong khải hoàn môn đều ghi lại những trận đánh nổi tiếng của đế quốc. Ở giữa quảng trường trước cách mạng Pháp là biểu tượng của vua Louis XV cưỡi ngựa. Nhưng tới thời kỳ cách mạng Pháp diễn ra, thay thế cho bức tượng lại là máy chém, sư tử vua Louis XVI và hoàng hậu Marie Antoinette. Còn bây giờ thay thế nó là cục đá Obelisk. Cục đá này được phó vương Ai Cập Muhammad Ali tặng cho nước Pháp vào năm 1831. Một cái pháo đài ngày xưa á, ở bên nhỏ nó có một cái tường bao quanh cái biển này, cái pháo đài mọi thuyền bè đều yên lặng. Được xây dựng từ thế kỷ thứ 10, từng là một phần của cung điện La Mã, là nơi ở của rất nhiều đời vua Pháp, cho đến đời của vua Charles V đã chuyển tới cung điện Louvre ở thế kỷ 14, chính là bảo tàng Louvre bây giờ, và cung điện cũ này một phần đã bị biến thành nhà tù, trong khi một bộ phận khác đóng vai trò là trụ sở của Quốc hội Pháp theo chế độ quân chủ, sau đó trở thành trụ sở của các tòa án cách mạng trong cách mạng Pháp. Bây giờ nó chính là trụ sở của tòa án tư pháp tối cao ở Paris. Cùng ngắm thành phố xinh đẹp này với tụi mình nha. Je pense à toi qui ne répond plus.
clip của tụi mình tới đây là hết rồi. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong clip tới nhé. Bye.